Để vào khu vực vận chuyển, tất cả những gì anh phải làm là đăng nhập vào các thiết lập và rồi bấm xuống. Đến nơi mà nó nói vận chuyển. Và giờ chúng tôi ở đây trong khu vực vận chuyển, tôi sẽ nói chuyện với anh một chút về những gì anh muốn. Lựa chọn là và những gì anh có thể làm trong khu vực này. Vậy điều đầu tiên cô cần hiểu là vì chúng tôi đã đặt nó vào các bang hợp nhất với nhau. Địa chỉ của chúng tôi mọi thứ đã được chọn trước để phù hợp với địa chỉ hợp nhất của bang. Và điều ý tôi là hai khu vực mua sắm của chúng ta là phần còn lại của thế giới và các bang hợp nhất. Vậy tỷ lệ vận chuyển quốc tế giảm xuống 18 đô cho bất kỳ gói hàng nào từ 0 đến 20 bảng Anh. Đó là tỷ lệ tiêu chuẩn. Nên ngay cả khi đó là một nửa tờ OUNZ, khu vực may mắn là 18 đô với bất kỳ người nào mua áo thun. Từ cửa hàng của anh ở các bang hợp nhất dù anh có hai chi phí vận chuyển khác nhau. Vậy anh có thể vận chuyển hàng hóa nặng từ 5 đến 20 tờ OUNZ giá 18 đô hoặc vận chuyển tiêu chuẩn. Tốc độ là bất kỳ sản phẩm nào từ 0 đến 5 tờ OUNZ để được chuyển đến 8 đô. Giờ thì tỷ lệ vận chuyển này không được đặt lên đá. Anh có thể thay đổi họ dù anh thích. Và cách cô làm thế bằng cách thực sự nhấp vào mỗi vật phẩm cá nhân. Vậy để vận chuyển quốc tế, ví dụ như đi trước và bấm vào vận chuyển quốc tế. Tất cả những thứ ăn được sẽ rơi xuống đây để tôi có thể thay đổi mọi thứ từ cái tên của loại người. Vận chuyển sẵn sàng thay đổi nếu nó sẽ là một cái giá thay đổi dựa trên trọng lượng trật tự. Tội nghiệp dựa trên giá lệnh đó. Và tôi có thể thay đổi nó bằng cách chọn loại tầm giá nào. Vậy nếu tôi thay đổi tiêu chuẩn dựa trên giá lệnh và nó được đặt cho 50 đô và điều đó sẽ xảy ra. Nghĩa là miễn là khách hàng đã mua một vật phẩm cho 50 đô và giá vận chuyển sẽ là 18 đô. Nếu tôi chuyển sang cân nặng và nó là bất cứ thứ gì từ 0 đến 20 tờ OUNZ đến 18 đô và tôi có thể thay đổi được. Được như tôi thấy vừa. Tôi phải làm là bấm để cứu khi tôi xong việc để thực sự tiến về phía trước và thêm và loại bỏ các nước là. Cũng rất đơn giản. Ngay đây ngay cạnh nơi mà nó nói phần còn lại của thế giới, tôi nghĩ chọn loại bỏ đất nước. Giờ thì bấm lại. Và rồi thêm một đất nước mà tôi phải làm là đi qua bên trái bấm vào nước ngoài. Và tôi có thể bắt đầu gõ vào tên của một đất nước. Vậy các bang hợp nhất đã ở đó và hai biên giới của chúng ta là Mexico và Canada. Hãy nói rằng tôi muốn bắt đầu giao hàng cho chúng tôi vào Canada. Tôi đơn giản là gõ vào Canada. Nó xuất hiện. Đúng vậy. Và rồi nó nói với tôi rằng tôi có thể chọn các nước châu Âu hoặc các nước Mỹ phương Bắc để thêm tất cả các nước. Các nước ở khu đó cũng vậy. Nên tôi sẽ cho cô thấy ngay bây giờ phía Bắc Mỹ và chúng tôi có thể đi và bấm vào các nước Mỹ phía Bắc. Và nếu chúng ta làm điều đó sẽ thêm vào tất cả các nước đang ở Bắc Mỹ. Tôi sẽ đi trước và thêm một tàu miễn phí cho Canada bằng cách nhấp vào nút bên phải và anh sẽ thấy rằng tôi có thể có chiếc xe chở hàng ở đây. Tôi có thể gọi nó là Canada tiêu chuẩn và tôi có thể chọn các tiêu chuẩn, phạm vi trọng lượng hoặc giá vận chuyển. Giá cả và thậm chí chọn các vùng khác nhau và điều chỉnh tỷ lệ để nếu tôi muốn gửi mọi thứ đến. Alberta ở phía tây và tôi có thể tăng giá vì nó có thể tốn thêm một chút nữa. Để làm vậy và anh sẽ thấy rằng giá mặc định là 10 đô la được tăng lên bởi tốc độ điều chỉnh cho mỗi người. Lý do cá nhân. Và tỷ lệ cuối cùng đó được phản chiếu ở bên phải. Chúng ta có thể có lựa chọn thuê tàu chở cảnh sát hoặc chúng ta có thể cho phép khách hàng để xem trực tiếp từ những người của FBUTS. Khi họ quyết định hoặc cố gắng mua sản phẩm. Khỏi trang web của anh. Chúng ta không thể làm thế trong kế hoạch này, đây chỉ là kế hoạch nhất định và chúng ta phải nâng cấp để có thể sử dụng bộ phim đặc trưng này và chuyển hàng. Hai thứ rất khác nhau nhưng rất giống nhau. Trước hết là khi anh có một sản phẩm và anh muốn bán nó trực tuyến nhưng anh có ai đó như Amazon hay là dây điện hay mạng lưới chỉ cần giữ tất cả sản phẩm của anh trong kho của họ và sau đó họ sẽ đi xuyên qua và chuyển tất cả các sản phẩm như mọi người mua từ trang web của anh.
bỏ vận chuyển khác với cái mà anh chưa bao giờ thực sự cầm sản phẩm. Tất cả những gì anh làm là bán sản phẩm trực tuyến và con tàu rơi sẽ thực sự có sản phẩm cho anh. Và sau đó cũng gửi hàng cho khách hàng của anh. Có nhiều phương pháp khác nhau để chuyển hàng. Họ có thể rất rẻ tiền cho anh. Và những gì chúng ta sẽ sử dụng đó là một chương trình gọi là mụ xì ạ phi làm nhân viên giảm kỹ thuật vận chuyển. Và đó là điều khiến giá thấp. Và đó là lý do tại sao khóa học này sẽ giúp anh bán áo thun với ít tiền để không bắt đầu. Để thực sự đi trước và sử dụng một trong những công ty đầy thâm nhập hoặc giảm vận chuyển. Tất cả những gì anh phải làm chỉ đơn giản là nhìn thấy cái mà anh muốn sử dụng và rồi kích hoạt bằng cách nhấp vào nút kích hoạt bên phải và sau đó anh sẽ đến trang web của công ty và anh sẽ bắt đầu ngay quá trình tạo tài khoản của anh với họ. Và nó kết thúc phần vận chuyển của các thiết lập cửa hàng.